Toyota Place is your place. Toyota Place. Toyota Place đã phục vụ cộng đồng Việt Nam trên 30 năm. Xe hơi và xe truck mới về mỗi ngày. Tại Toyota Place, chúng tôi dành mọi sự dễ dàng khi quý vị mua hoặc lease xe Toyota mới hoặc xe Toyota cũ có certified, bao gồm xe hơi, truck và SUV. Tại Toyota Place có nhiều sự lựa chọn, nhiều xe Toyota trong kho và tiết kiệm nhiều trong suốt tháng. Trên hầu hết các xe Toyota nổi tiếng như Camry, Corolla, RAV4, Tacoma, Highlander, Tundra, chúng tôi đều có ở giá quý vị muốn và payment quý vị mong. Đừng chờ đợi nữa, hãy mau đến để lựa chọn và đặt ngay cho mình một chiếc xe Toyota mới, truck hoặc SUV, hoặc đến để xem một dàn xe cũ trong kho. Toyota Place là nơi để lựa chọn, tiết kiệm, payment thấp và dễ dàng tài trợ, tiết kiệm như chưa từng có trước đây. 4.99% tiền lời lên đến 60 tháng trên hầu hết các xe Toyota nổi tiếng như 2024-2025 RAV4 xăng và hybrid, Corolla xăng và hybrid và xe 2025 Camry hybrid mới nhất. Đừng trả giá quá cao cho chiếc Toyota kế tiếp của quý vị. Trước khi mua hãy tham khảo với chúng tôi ngay hôm nay để có giá đặc biệt ở số 1888 371 1155 và tiết kiệm. Toyota Place ngay sát Freeway 22 Exit Bookhurst, thành phố Garago trong vùng Liên Sài Gòn, hoặc vào trang mạng toyotaplace.com. Toyota Place is your place. Let's go places. Toyota